Thời buổi nào rồi mà các sếp còn sử dụng công cụ chat để quản lý công việc nữa. Mỗi sáng thức dậy chúng ta nhận được hàng trăm tin nhắn khác nhau từ các nhóm chat của nội bộ, rồi những cái email báo cáo công việc. Thông tin thì rời rạc, quản lý thì lỏng lẻo, rồi bỏ sót những công việc quan trọng nữa. Không biết ai đang làm gì, rồi tiến độ như thế nào. Và để giải quyết được các vấn đề trên, xin mời các bạn đến với chủ đề video ngày hôm nay. Đó chính là làm việc thông minh, quản lý hiệu quả với Zoho Project. Nội dung video ngày hôm nay thì Hữu sẽ chia làm hai phần. Phần đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu về các tính năng rất là thú vị và đặc sắc của Zoho Project. Ví dụ như là giới thiệu về cái tác vụ nè, giao việc đúng người nè, thời gian hoàn thành, rồi cái mức độ ưu tiên cho các tác vụ. Và thứ hai là chúng ta sử dụng các mẫu tùy chỉnh, ví dụ như các mẫu dành cho marketing, bán hàng hay là kế toán. Và cái người quản lý thì thích nhất là cái phần báo cáo tự động. Mở lên thì chúng ta sẽ thấy là tiến độ như thế nào nè, ai làm tốt rồi ai làm trễ, nó rất là rõ ràng và minh bạch. Cộng tác nhóm thì mọi người có thể là cùng nhau hoàn thành một task, hiển thị cái tiến độ rất là chi tiết. Và cuối cùng là truy cập trên các thiết bị di động, chúng ta có thể là làm việc mọi lúc mọi nơi, quản lý một cách rất là nhanh chóng. Và phần thứ hai thì Hữu sẽ thực hành sử dụng cái phần mềm Zoho Project để các anh chị có thể là áp dụng vào doanh nghiệp của mình. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến phần đầu tiên, đó chính là quản lý task. Các bạn có bao giờ thấy task của mình rối tung không ạ? Không biết ai đang làm gì nè, rồi việc nào đang kẹt, việc nào xong chưa? Nếu có thì hãy comment chữ có vào phần bình luận giúp Hữu nhé. Và Zoho Project nó sẽ giải quyết hết các vấn đề trên với phần giao diện rất là trực quan như thế này. Đầu tiên đó chính là rõ ràng mọi đầu việc. Nhìn vào là chúng ta biết ngay là dự án nó sẽ có bao nhiêu task nè. Task nào đang làm, task nào đang chần chờ mà không cần phải mở từng cái hay là không cần phải hỏi lòng vòng. Thứ hai thì chúng ta sẽ tập trung vào việc quan trọng. Nó sẽ có hai mức độ ưu tiên, đó chính là high và low. Team sẽ biết ngay là cái việc nào cần xử lý gấp, không còn phải mơ hồ hay là làm việc theo cảm tính nữa. Và thứ ba đó chính là nắm bắt tiến độ real time. Ngay ở đây thì nó sẽ có phần trăm tiến độ hoàn thành của dự án, giúp chúng ta nắm bắt rất là rõ ràng. Thứ tư chính là rõ người, rõ việc. Ai đang làm gì, trạng thái nào đang hiển thị, rồi nó tránh trùng lập và tránh đùn đẩy trách nhiệm. Mọi người có thể là chủ động với nhau trong công việc. Và thứ năm đó chính là tích hợp liền mạch. Từ theo dõi, cập nhật tiến độ, tất cả nằm gói gọn trong một nền tảng. Phần thứ hai đó chính là quản lý task dạng Gantt. Các bạn không cần phải sử dụng Excel hay là một phần mềm nào khác để vẽ sơ đồ Gantt nữa. Tất cả đều được thực hiện bởi Zoho Project một cách hoàn toàn tự động. Đầu tiên đó chính là lộ trình dự án trực quan, dễ dàng nắm bắt tiến độ tổng thể nè, chỉ trong một cái nhìn thôi. Thứ hai là làm chủ luồng công việc. Mỗi nhiệm vụ nè, mỗi mốc thời gian đều nằm trong tầm kiểm soát. Nó đảm bảo rằng là dòng chảy công việc được trơn tru và không bị đứt đoạn. Thứ ba đó chính là hoạch định thời gian chính xác. Nó biết chính xác ai đang làm gì, rồi khi nào bắt đầu và khi nào kết thúc. Thứ tư đó chính là tối ưu phân bổ nguồn lực. Và thứ năm đó chính là kiểm soát công việc toàn diện, phát hiện sớm điểm nghẽn và từ đó có những cái điều chỉnh kịp thời. Tóm lại thì cái việc quản lý task hiệu quả nó sẽ giúp chúng ta biết được là ai đang làm gì, khi nào hoàn thành và đảm bảo rằng là dự án hoàn thành đúng hạn. Và tính năng thứ hai rất là đặc sắc của Zoho Project đó chính là tự động hóa. Nó sẽ giúp các bạn làm việc hiệu quả, chính xác theo một cái quy trình rất là cụ thể. Giả sử như Hữu có một cái quy trình biên tập và xuất bản video đơn giản thôi ha. Đầu tiên thì Hữu sẽ quay video, sau đó Hữu sẽ gửi đến một cái người biên tập và edit video. Sau khi họ hoàn thành rồi, họ sẽ gửi đến cái người kiểm duyệt nội dung cuối cùng. Thì ở đây nó sẽ có hai trường hợp xảy ra. Một là nội dung này rất là tốt, rất là chuẩn thì nó sẽ là cho xuất bản. Và trường hợp thứ hai là cái nội dung này nó không đảm bảo yêu cầu thì họ sẽ gửi lại cái người edit để họ bắt đầu làm lại. Và nếu nội dung chuẩn, nội dung tốt thì họ sẽ cho xuất bản. Và các bạn chú ý là các bước chi tiết theo quy trình vật lý đều có thể là chuẩn hóa hoàn toàn tự động trên Zoho Project. Và quá trình tự động hóa này nó sẽ giúp chúng ta là chuẩn hóa quy trình làm việc, giảm thiểu các tác vụ thủ công, rồi nó đảm bảo tuân thủ tính toàn vẹn của dữ liệu, rồi nó tăng cường khả năng minh bạch và kiểm soát nữa. Và cuối cùng là nó hạn chế tối đa sai sót của con người. Tóm lại thì tự động hóa là một cái tính năng rất là giá trị của Zoho Project.
Nó giúp đảm bảo rằng là hoàn thành chất lượng công việc theo đúng cái quy trình kiểm soát được đề ra. Và nội dung tiếp theo đó chính là các mẫu tùy chỉnh linh hoạt. Nó giúp các bạn tạo ra các dự án nè, các task nè của mình rất là nhanh chóng chỉ với một cú click chuột thôi. Và ở bên phải các anh chị thấy đây là những cái mẫu template mà Zoho hỗ trợ tạo sẵn cho chúng ta. Ví dụ như là lập trình phần mềm nè, rồi phát triển website nè, rồi hỗ trợ kỹ thuật nè, và còn rất là nhiều mẫu template có sẵn nữa để các anh chị có thể là áp dụng vào công việc của mình. Và một điều mà mình rất là tâm đắc ở cái tính năng này đó chính là có những mẫu được sử dụng đi, sử dụng lại qua các tháng hoặc là các quý á. Các bạn chỉ cần tạo một bản sao rất là nhanh thôi. Nó đảm bảo rằng không có task nào bị bỏ sót và sai lệch cả. Và tính năng mẫu sẵn tùy chỉnh linh hoạt này còn rất là nhiều cái lợi ích khác. Ví dụ như là khởi tạo dự án tức thì nè, rồi chuẩn hóa quy trình làm việc, rồi linh hoạt tùy chỉnh và tái sử dụng rất là nhanh chóng. Và điều đặc biệt đó chính là nó giảm rủi ro bỏ sót những cái task quan trọng. Tóm lại thì tính năng này giúp chúng ta là tạo ra những cái dự án, các task rất là nhanh chóng chỉ với một cú click chuột thôi. Và đặc biệt là nó không bỏ sót bất kỳ một cái task nào cả. Và phần tiếp theo quan trọng không kém đó chính là báo cáo. Phần này dành cho các giám đốc cấp cao hay là một nhà quản lý. Thì báo cáo trong Zoho Project nó sẽ giúp bạn là theo dõi tiến độ nè, rồi đánh giá hiệu suất và ra quyết định rất là chính xác. Và ngoài ra báo cáo còn có một số cái lợi ích cốt lõi khác. Đó chính là tối ưu và cân bằng nguồn lực. Biết ai đang quá tải, ai đang rảnh, từ đó phân bổ lại nguồn lực rất là hợp lý. Thứ hai là lập kế hoạch chính xác và khả thi. Báo cáo giúp bạn bám sát dữ liệu thực tế, từ đó lập kế hoạch nó không còn bị mơ hồ nữa. Thứ ba là có cái nhìn toàn cảnh về năng lực của nhóm. Thì từ hiệu suất cá nhân cho đến hiệu suất team, mọi con số đều rõ ràng và minh bạch. Và ngoài ra thì báo cáo còn có một số lợi ích khác, ví dụ như là chủ động ngăn ngừa quá tải, minh bạch hóa phân bổ công việc. Tóm lại thì báo cáo giúp nhà quản lý hay là một người giám đốc nắm bắt tiến độ và hiệu suất công việc rất là nhanh chóng. Khi mà làm việc thì phải có cộng tác nhóm đúng không ạ? Làm việc nhóm thì nó không có khó, nhưng mà nó khó ở chỗ là chat thì nằm ở Zalo, file thì nằm ở Driver, và trao đổi thì nằm ở tin nhắn riêng, còn cập nhật task thì nằm ở một chỗ khác. Đến lúc cần thì chả biết đường mà mò cả. Thì Zoho Project nó giải quyết cái vấn đề trên rất là tinh gọn, tất cả cùng nằm chung trên một ứng dụng. Thứ nhất đó chính là giao tiếp tập trung và có tổ chức. Thì mỗi dự án, mỗi nhóm đều có những cái kênh trao đổi riêng, không còn chuyện là rep nhầm luồng hay là lẫn lộn thông tin giữa các dự án nữa. Và thứ hai đó chính là lưu trữ và tra cứu thông tin rất là dễ dàng. Mọi tài liệu đều được lưu lại, có thể tìm kiếm theo từ khóa, chủ đề hay là người gửi. Nó không còn mất quá nhiều thời gian để mò mẫm email cũ nữa. Và còn rất là nhiều lợi ích khác, ví dụ như là thảo luận đúng ngữ cảnh, đúng chủ đề, hay là tăng tốc tương tác và phản hồi. Với Zoho Project thì làm việc nhóm không chỉ là hợp tác nữa, mà còn là giao tiếp có tổ chức, đúng người, đúng việc và đúng thời điểm. Và tính năng cuối cùng của Zoho Project đó chính là truy cập trên thiết bị di động. Thì hầu hết các ứng dụng của Zoho đều đã tương thích với thiết bị di động, giúp các bạn làm việc mọi lúc mọi nơi, cập nhật tiến độ công việc theo thời gian thực, từ đó không bỏ lỡ những cái task, những cái công việc quan trọng. Tóm lại thì Zoho Project giúp đội nhóm của bạn làm việc rõ ràng, kết nối mượt mà và quản lý dự án hiệu quả hơn mỗi ngày. Thôi nãy giờ Hữu nói về lý thuyết rất là nhiều rồi, mình chia sẻ một chút anh chị ha. Không biết là anh chị có gặp vấn đề không? Thứ nhất là chúng ta không biết giao việc cho ai nè, rồi cái tiến độ công việc nó như thế nào, rồi cái hiệu suất làm việc của người nhân viên nó ra sao nữa, rồi cái mức độ ưu tiên của công việc là cao, thấp, để chúng ta xác định được là cái việc nào làm trước, việc nào làm sau nữa. Rồi chúng ta không biết được là cái người nhân sự đó làm việc có hiệu quả không nữa. Đó, các anh chị có gặp cái vấn đề trên không? Nếu có thì hãy comment vào phần bình luận cho Hữu biết với nhé. Và Mật Mã có tổ chức một chương trình tri ân với khách hàng, đó chính là tặng 5 giấy phép Zoho Project hoàn toàn miễn phí để các anh chị có thể là trải nghiệm. Đó chính là một cái lời cảm ơn của Mật Mã đối với các anh chị ạ. Phần đầu tiên thì Hữu đã nói nhiều về các tính năng rất là đặc sắc của Zoho Project rồi. Và phần thứ hai nó hấp dẫn không kém, đó chính là phần demo,
về cái ứng dụng này để anh chị có thể là cài đặt, sử dụng vào doanh nghiệp của mình ngay và luôn. Và tương tự như phần lý thuyết thì phần thực hành Hữu sẽ chia làm 4 phần. Đầu tiên thì Hữu sẽ tạo ra những cái mẫu dự án rất là nhanh chóng. Và phần thứ hai thì Hữu sẽ tạo ra các tác vụ nè, giao việc rồi quản lý tiến độ. Và phần thứ ba chính là tự động hóa, tức là chúng ta tạo ra những cái tác vụ, những cái công việc theo một cái luồng, một cái quy trình đã kiểm duyệt có sẵn. Và cuối cùng chính là báo cáo rất là rõ ràng, trực quan và nhanh chóng. Và bây giờ mình vô luôn ha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ vào là project.zoho.com. Và đây chính là giao diện sử dụng của Zoho Project. Nó rất là đơn giản, trực quan và rất là dễ sử dụng. Đầu tiên chính là các mẫu dự án hiện có, tức là những dự án mà công ty của chúng ta đang triển khai. Rồi mẫu dự án có sẵn nè, rồi nhóm dự án nè, rồi các dự án công, rồi thùng rác nữa. Đó chính là cái menu ngang của chúng ta. Và menu đứng của chúng ta nó gồm có các phần ví dụ như trang chủ nè, rồi báo cáo nè, rồi dự án và có rất là nhiều tác vụ ở đây. Vào phần đầu tiên thì chúng ta sẽ vào trang chủ nhé. Rồi chọn trang chủ. Ở đây thì nó sẽ có là các dự án đang hiệu lực, tức là những cái dự án mà chúng ta đang triển khai, rồi những dự án đã hoàn thành, rồi có bao nhiêu tác vụ được mở. Phần thứ hai ở trang chủ này đó chính là báo cáo trạng thái của dự án. Nó gồm có các trạng thái như là đã hoàn tất nè, đang tiến hành, rồi có hiệu lực. Các anh chị có thể thấy là khi chúng ta rê chuột vào từng trạng thái thì cái biểu đồ bên trái của chúng ta nó thay đổi tương ứng nè, rất là trực quan. Và phần tiếp theo chính là báo cáo chủ sở hữu của dự án, gồm có ai đang tham gia dự án nào. Đó. Rồi báo cáo nhóm dự án như là nhóm marketing hay là nhóm sale chẳng hạn. Rồi báo cáo dự án của khách hàng nè, nó sẽ phân chia thành là dự án của nội bộ công ty hay là dự án của khách hàng của chúng ta. Rồi có báo cáo tình hình ngân sách nè, rồi tóm tắt thời gian biểu của dự án. Nó gồm có bắt đầu chạy nè, đang chạy và hoàn thiện. Nó rất là trực quan. Cái trang chủ này nó chỉ giới thiệu tổng quan về các dự án thôi. Các bạn muốn nắm bắt được hiệu suất công việc nè, như ai đang làm công việc gì, thời gian tiến hành ra sao, rồi tiến độ như thế nào thì chúng ta sẽ vào phần báo cáo nhé. Chọn phần báo cáo ở đây ạ. Đây chính là giao diện báo cáo trong Zoho Project. Nó sẽ có rất là nhiều trạng thái, ví dụ như là tất cả tác vụ nè, tất cả mở nè, tất cả đóng. Ở đây mình sẽ chọn là tất cả quá hạn nhé. Phần này chính là những cái dự án hay những cái task mà nó đã trễ hạn. Nó sẽ giúp người quản lý nắm bắt được là những cái thông tin về hiệu suất công việc được nhanh hơn. Bây giờ chúng ta sẽ vào báo cáo cơ bản. Nó gồm có các phần như là chủ sở hữu nè. Ở đây thì Hữu sẽ chuyển trạng thái thành tất cả mở để nó có nhiều cái dữ liệu hơn. Phần này giúp chúng ta nắm bắt được là một cái người nhân sự họ đang thực hiện bao nhiêu task. Từ đó chúng ta có thể là phân bổ lại nguồn nhân lực cho nó hợp lý. Ngoài ra chúng ta có thể là lọc báo cáo dạng ưu tiên. Đó, rồi phần trăm hoàn thành. Và còn rất là nhiều những cái báo cáo nâng cao khác. Hoặc là chúng ta xem những cái báo cáo thành những cái dạng biểu đồ khác nhau như hình tròn chẳng hạn. Đây, biểu đồ nó vẽ rất là đẹp và rất là trực quan, giúp chúng ta nắm bắt thông tin rất là dễ dàng. Và ngoài ra chúng ta có thể là lọc những cái báo cáo theo tên dự án nè, theo nhóm dự án nè, theo trạng thái của dự án và còn rất là nhiều những cái dạng báo cáo khác. Báo cáo sẽ giúp cho nhà quản lý hay là giám đốc điều hành nắm bắt được tiến độ và hiệu suất công việc rất là nhanh chóng, đảm bảo là giao đúng người, đúng việc và đúng thời điểm. Và phần tiếp theo thì chúng ta sẽ bắt đầu tạo ra một dự án để sử dụng nhé. Đầu tiên vào thanh menu, chọn là dự án. Ở đây nó sẽ có rất là nhiều những cái dự án mà công ty của chúng ta đang triển khai. Chúng ta có thể là xem những cái dự án này dưới dạng danh sách hay là một cái biểu đồ Gantt ở đây. Rất là rõ ràng và trực quan. Và để tạo một dự án thì chúng ta chọn là dự án mới. Zoho Project hỗ trợ chúng ta tạo ra rất là nhiều những mẫu dự án đầy đủ, như là tiếp thị kỹ thuật số nè, rồi chiến lược tìm kiếm khách hàng, rồi sản xuất, rồi xây dựng, rồi bảo trì, cải tạo nhà. Đó, công cụ lập kế hoạch sự kiện nè. Việc cần làm là chúng ta chỉ cần chọn cái mẫu template cho nó phù hợp với công việc thôi. Và phần này thì Hữu sẽ chọn là mẫu tiếp thị kỹ thuật số. Sau khi chúng ta đã thêm một dự án rồi, bước tiếp theo chúng ta sẽ tạo một tác vụ hay là một công việc. Ví dụ như là content chững SEO chẳng hạn. Rồi, tác vụ đã được tạo nè, chúng ta xem nhé.
Phần đầu tiên đó chính là tên của tác vụ. Và phần thứ hai chính là trạng thái, nó bao gồm là mở, đang tiến hành, đang xem lại hay là còn rất là nhiều trạng thái khác. Phần thứ ba thì chúng ta thêm một cái mô tả cho cái tác vụ này, ví dụ như là viết bài cho website rồi lưu lại. Phần thứ tư nó sẽ có 3 điểm rất là quan trọng. Đầu tiên đó chính là chủ sở hữu, bạn có thể thêm đồng nghiệp của mình để cùng hoàn thành tác vụ này. Và một tác vụ thì nó phải có ngày bắt đầu và ngày kết thúc để chúng ta có thể là đong đếm được cái lượng thời gian và công việc tương ứng. Rồi, và một phần rất là quan trọng đó chính là mức độ ưu tiên của tác vụ này, có thể là thấp, trung bình hoặc là cao. Đó. Và chúng ta sẽ kéo xuống dưới cùng, có phần nhận xét nè, thêm nhận xét ở đây, hoặc là thêm một cái tác vụ con. Đó, hoặc là chúng ta có thể là tải tài liệu lên ở đây. Thì cái việc tạo tác vụ này giúp cho nhà quản lý xác định được là ai đang làm gì, thời gian như thế nào, rồi mức độ ưu tiên ra sao, từ đó đánh giá được cái hiệu suất làm việc của người nhân sự đó. Và phần tiếp theo chúng ta sẽ đến với một tính năng thú vị không kém, đó chính là tự động hóa. Khi chúng ta làm việc thì phải có quy trình đúng không ạ? Và các bước chi tiết theo quy trình thực tế thì đều có thể chuyển hóa hoàn toàn tự động trên Zoho Project. Và để tạo một cái lưu trình tự động hóa, chúng ta sẽ vào phần cài đặt hình bánh răng ở đây. Sau đó chúng ta sẽ chọn là tự động hóa. Phần này nó có rất là nhiều những cái sơ đồ thiết kế mà Hữu đã tạo sẵn. Chúng ta sẽ chọn một sơ đồ, chính là sơ đồ thiết kế kiểm duyệt nội dung. Hữu sẽ giới thiệu về cái sơ đồ thiết kế này một chút cho các anh chị xem nhé. Đầu tiên thì chúng ta sẽ bắt đầu tạo một tab bằng trạng thái là mở. Sau đó chúng ta tiến hành là viết bài cho website. Sau khi hoàn thành rồi thì nội dung sẽ được gửi đến người kiểm duyệt cuối cùng. Ở đây nó sẽ có hai trường hợp xảy ra. Đầu tiên đó chính là cái nội dung của chúng ta tốt rồi, chuẩn rồi thì họ sẽ duyệt và cho xuất bản và đóng quy trình. Và trường hợp thứ hai chính là nội dung của chúng ta không đáp ứng được yêu cầu thì sẽ bị từ chối và chúng ta tiến hành lặp lại. Và bên phải của chúng ta đó chính là thông tin sơ đồ thiết kế, nó gồm có là tiêu đề nè, mô tả nè. Và để sử dụng cái sơ đồ thiết kế này thì chúng ta bắt buộc phải sử dụng một cú pháp, đó chính là check 2 chấm. Để sử dụng cái lưu trình mà mình vừa tạo ban nãy, chúng ta sử dụng cú pháp là check 2 chấm viết bài cho website. Đầu tiên thì chúng ta sẽ chọn chủ sở hữu, ngày bắt đầu, ngày kết thúc, rồi chúng ta thêm. Đối với một tác vụ thông thường thì chúng ta có thể thay đổi trạng thái nè, nó đang tiến hành. Nhưng mà đối với tác vụ của lưu trình thì chúng ta không thể tùy tiện thay đổi trạng thái được. Và nó có một cái biểu đồ là lưu trình ở đây nè, thì chúng ta sẽ vào xem. Rồi phần mô tả thì chúng ta sẽ thêm một nội dung là link của một cái trang web chúng ta đã hoàn thành chẳng hạn. Rồi chúng ta lưu lại. Đầu tiên thì chúng ta chọn là tạo bản sao. Nó hỏi là bạn có chắc chắn muốn hoàn thành quy trình chuyển tiếp này không? Tức là chúng ta viết bài hoàn thành rồi, chuẩn chỉnh rồi. Chúng ta OK. Thì cái nội dung này sẽ được gửi đến người kiểm duyệt này đúng không? Rồi chúng ta chọn. Sau khi hoàn thành nội dung thì chúng ta sẽ gửi đến người kiểm duyệt, ví dụ như là Phương Vũ đi chẳng hạn. Đó. Với nội dung là anh kiểm tra giúp em. Rồi chúng ta hoàn tất. Sau khi nội dung được gửi đến cho anh Phương Vũ thì sẽ có hai trường hợp xảy ra, đó chính là đã duyệt và từ chối theo đúng cái sơ đồ thiết kế mà chúng ta đã tạo ban đầu. Và tự động hóa là một tính năng rất là giá trị. Nó giúp đảm bảo rằng hoàn thành chất lượng công việc theo đúng cái quy trình kiểm soát được đề ra. Trong thời gian tới thì Hữu sẽ tạo ra một cái video chuyên về cái phần tự động hóa này để các bạn có thể là áp dụng vào doanh nghiệp của mình. Và các bạn nhớ đón xem nhé. Thì Zoho Project là một cái trợ thủ rất là đắc lực, giúp đội ngũ của bạn là cộng tác mượt mà nè, hoàn thành dự án đúng hạn với hiệu suất rất là tối ưu. Vừa rồi thì Hữu vừa chia sẻ với các bạn những tính năng rất là đặc sắc của Zoho Project. Không biết là với nội dung trên thì các bạn có thể áp dụng vào doanh nghiệp của mình không ạ? Nếu có thì hãy để lại chỗ một bình luận nhé. Và trong quá trình sử dụng các bạn có gặp bất kỳ thắc mắc gì thì các anh chị có thể liên hệ với mật mã để được hỗ trợ nhé. Và hẹn gặp lại các anh chị trong những video sau.